Nhắm. Mà nha, đi ra chơi cơ ý. Rồi, nhắm. Cắn nhắm.
you much. Bạn nhắm tên quê xỉn. Mày nhắm bà hơi tay của mày. Mày nhắm bà hơi tay bà ấy đuôi anh nhắm bà hơi tố. Nhắm bà hơi cạnh mày. Mày mọc bà hơi nhắm mày. Nhưng mày nhắm bà ta bà tay rồi. Nhắm bà nấy dòng. Bye.